Sao tiếng Anh mình không tiến bộ nhờ? Từ vựng không có. Không có môi trường. Vì mình đẹp quá, không ai dám đứng gần. Tất cả những lý do trên đều đúng hết. Nhưng nó không phải là cái tâm của việc tại sao bạn không giỏi tiếng Anh hơn. Nó là kết quả, chứ không phải nguyên nhân. Thì nguyên nhân là cái gì? Đó là niềm tin của bạn. Đặc biệt là niềm tin của bạn về việc học tiếng Anh. Tiếng Anh khó, mình ngu tiếng Anh lắm, học dốt lắm, học hoài không vô. Thấy bất lực, từ bỏ. Niềm tin rằng bạn không biết đủ để xài tiếng Anh với người nước ngoài. Từ vựng không có, không biết nói gì. Thấy bất lực, từ bỏ. Niềm tin rằng sai là không được, là có vấn đề. Sợ bị phán xét, từ bỏ. Bạn có thể không nhận thức được là mình có những niềm tin kiểu như này. Thậm chí mình đang nói với bản thân. Khoan đã, niềm tin là gì trời? Niềm tin chỉ là một cái ý niệm mà chúng ta cho rằng nó đúng. Có rất là nhiều ý niệm trôi xung quanh chúng ta và cả trong tâm trí mình nữa. Ví dụ, mình đẹp, mình xấu, tao cần kiếm tiền, thằng nó ngu, nhỏ nó thông minh, cách này dở, cách này hay, tao bình thường, tao cũng bình thường. Không có cái nào trong số này vốn dĩ đều đúng sẵn hết. Mấy cái này chỉ là ý niệm, chưa tốt hay xấu. Nó chỉ là suy nghĩ thôi. Nhưng vào thời khắc mà chúng ta chấp nhận nó đúng, thì nó sẽ trở thành niềm tin. Và khi nó trở thành niềm tin, thì nó sẽ xác định cách chúng ta trải nghiệm thế giới xung quanh như thế nào. Lấy một ví dụ ha. Nhìn vào gương sau 10 giờ sẽ gặp ma đó. Nó chỉ là ý niệm. Rất khó khăn để chứng minh 100% là nó đúng hay sai. Tụi mình đâu biết. Việc gặp ma nó thậm chí có thể tùy thuộc vào thể trạng của mỗi người. Ăn gì, sở thích gì, tâm trạng cảm xúc ra sao vân vân mai mai. Có thể mình nghe việc này khi còn nhỏ xíu rồi chợt nghĩ ai mà biết. Rồi càng lớn càng nghe nhiều người nói mà nói tự tin lắm, cho nên sau này khi có ai đó nhắc đến việc soi gương ban đêm thì mình vỗ ngực dõng dạc kêu đừng, mai sẽ gặp ma đó. Cũng chỉ một việc soi gương ban đêm mai sẽ gặp ma mà nó đi từ không có chút ảnh hưởng nào lên mình đến việc tạo ra sức ảnh hưởng kinh khủng khiếp đến mình luôn. Đó, quá trình của việc đi từ ý niệm thành niềm tin. Quay lại việc học tiếng Anh nè. Niềm tin sẽ quyết định mình sẽ học cái gì, học ở đâu, nỗ lực bao nhiêu và vui sướng hay khó chịu cỡ nào. Vậy hãy cùng nhau phân tích ra những niềm tin này nha. Hầu hết mọi người đều nói tiếng Anh khó. Họ nhớ lúc học ở trường, chẳng hiểu và chẳng nhớ gì nhiều, rồi đưa ra kết luận là họ dở tiếng Anh. Tiếng Anh quá khó để học. Nhưng bây giờ ai cũng biết, kiểu giáo dục thiên về lý thuyết thì ít có hiệu quả hơn so với nền giáo dục kết hợp lý thuyết và thực hành. Đặc biệt là ngôn ngữ nữa chứ. Thực hành là cái cần thiết nhất để tiến bộ. Chứ không phải tiếng Anh khó hay mình học dốt lắm, mà là cách mình học quá cùi thôi. Nói một cách đơn giản thì ngôn ngữ để nói, để sử dụng, chứ không phải kiểu như là mổ xẻ nghiên cứu như con bò chết. Thật là thú vị. Những cái động từ đang biến đổi thành super siêu động từ. Dạ mấy bạn biết không có cách luyện tập nào hay ho hơn nói chuyện với người bản xứ đâu. Chỉ làm để tạo ra môi trường bản xứ cho bản thân đây. Dễ dàng. Mình có thể tham gia những cái diễn đàn hoặc hội nhóm online. Hoặc hay hơn nữa là đi săn tay ở những nơi mà mấy đứa đó thường đến nè. Chắc bạn cũng biết mấy cái này rồi nhưng bạn chưa làm vì bạn tin là mình chưa có đủ tiếng Anh để trò chuyện. Thì bạn nghĩ mấy đứa nhỏ nó không dám nói vì nó không biết nói gì hả? Vì nó không đủ ngôn ngữ để nói hả? Làm gì có, tụi nó bắt chước bập bẹ lắp bắp học cách nói. Sai rồi được chỉnh lại và trau dồi được theo cách đó. Bạn sẽ không bao giờ nấu ăn vì bạn nấu ăn không ngon hả? Làm gì có, bạn sẽ mày mò nêm nếm thay đổi giá vị cho đến khi bạn tạo ra được những món ăn ngon hơn. Nếu bạn có thể lấy cái chảo trên tay thì bạn có thể bắt đầu nấu ăn. Còn nếu bạn có thể nói hello thì bạn có thể bắt đầu thực tập với tay rồi. Rồi bạn biết không, khi mình nói với người ta bằng ngôn ngữ mà mình chưa giỏi hay biết có chút xíu thì cái này thường xảy ra nè. What? Huh? I don't know. What's she talking about? Những tình huống này bạn chắc chắn sẽ gặp phải. Cái quan trọng không phải là phản ứng của tay, mà là cách mình thông dịch, cách mình nhìn nhận những phản ứng đó. Thế bạn mà gặp phải một trong những tình huống nêu trên, thì chắc chắn sẽ đụng đến niềm tin của mình về việc bị như thế nào khi nói sai.
Lớn lên, nhất là khi ở nhà hoặc ở trường, bạn chắc hẳn nghe cái này rất nhiều khi nói sai hoặc không biết một kỳ đó. Ngu, ngu như bò, ngu như lợn, ngu như heo, ngu lao dốt bền khó đào tạo, ngu như chó. Sai, méo hiểu gì, mày mà biết cái gì. Và nó làm mình cảm thấy sai là có cái gì sai sai ở bản thân vậy á. Giống như khi người ta chọc tên mình hay cười vô mặt mình. Nhưng nó đâu có đúng đâu. Có thể người ta nói vậy để họ cảm thấy thông minh hơn, hoặc họ học cái cách hành xử như vậy từ những người xung quanh, hoặc họ nói vậy để được mình chú ý đến họ vì họ thích thầm mình thì sao. Ôi là lá, ai biết được nè. Nhưng bất kể trường hợp nào thì sai đâu có nghĩa gì đâu, chỉ là sai thôi. Giống cái ly này nè, rót tự nhiên bị đổ nước thì nó có ý nghĩa gì không? Không, chỉ là nước bị đổ thôi. Đổ chỉ là đổ, sai chỉ là sai. Nếu bạn tin là khi nói sai thì xấu hổ lắm, thì mỗi khi thấy người khác phản ứng theo kiểu What? Bạn sẽ cảm thấy như ngàn cây kim đâm vào con tim mình. Ui! Nó sẽ trở nên rất khó chịu, và từ đó nó cũng có thể dẫn đến niềm tin mắc lỗi, có nghĩa là mình ngu. Tất cả những thứ này sẽ góp phần cho niềm tin là mình không đủ giỏi để bắt đầu nói, và niềm tin Mr. Tèo Long nhiều quá vì chưa tiến hóa hẳn. Không đúng nha. Nói chung là những quan niệm này sẽ biến quá trình học của bạn trở nên rất gian nan, và bạn sẽ chỉ muốn ở nhà móc cất mũi mà thôi. Nhưng nếu mình tin sai là ok, thậm chí là tốt, thì mỗi lần mình thấy người ta lúng túng về điều mình nói, mình sẽ cảm thấy ổn thôi. Thả lỏng nè, vì mình tin sai là bình thường, là hoàn toàn ok. Thậm chí mình còn cảm thấy hứng thú vì niềm tin này nó sẽ dẫn đến niềm tin khác, là sai là một cơ hội để học hỏi cái mới, để trau dồi kỹ năng. Mình có thể hỏi, nói sao cho hay hơn, nói sao cho tự nhiên hơn, nói sao cho dễ trở thành tổng thống Mỹ hơn. Với những niềm tin này, quá trình học của bạn sẽ trở nên rất thoải mái, nhẹ nhàng, đầy hào hứng và rất hiệu quả. Và việc còn lại chính là cách để thay đổi niềm tin của chính bản thân. Vậy như ăn cháo ếch Singapore mà. Nhận thức được niềm tin của mình là gì? Tôi hỏi rằng liệu nó có đúng hay không. Ví dụ, nếu mình tin mắc lỗi là mình ngu, thì hỏi xem mắc lỗi có ngu thì không? Hỏi tiếp, liệu có khả năng người khác sẽ nghĩ trái ngược với mình? Hỏi nữa, ngu ở đâu? Mình thấy tay tôi, chân tôi, còn ngu chỗ nào? Đâu thấy đâu. Lặp lại quá trình đó. Nếu bạn muốn cải thiện tiếng Anh thì bạn phải mở miệng ra nói nhiều. Và để nói được nhiều thì bạn phải có tư duy đúng đắn. Và để có được tư duy đúng đắn thì bạn phải nhận thức được những niềm tin ẩn sau bên dưới về việc học, dùng tiếng Anh và mắc lỗi. Những niềm tin này nó sẽ định hướng cái chúng ta làm và cách chúng ta trải nghiệm thế giới xung quanh như thế nào. Vốn dĩ những niềm tin này không đúng không sai nha. Nó chỉ là những ý niệm mà chúng ta chấp nhận như là sự thật. Có những cái ý niệm mà giúp mình tiến bộ, cũng có mấy cái mà kiềm chân mình lại. Vậy mình chọn kiềm chân mình lại làm chi? Nếu bạn không thấy mình đang dậm chân tại chỗ thì ok, không sao, cứ tận hưởng vui chơi đi. Còn nếu bạn nhận ra mình đang kẹt một chỗ thì tại sao không thay đổi đi nè? Thay đổi đi bạn tôi ơi, vui lắm nè, thử đi ha.